Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 59, xúc thủ thú đã bị ma vân đảng của Khổng Xuyên thủng trái tim, bởi vậy nó đã bị lấy mạng một cách chóng vánh. Và cũng bởi vì con quái thú canh giữ nơi này đã hy sinh, bởi thế các thế lực trên thế giới cũng đã lập tức lao xuống để tìm lợi ích cho mình. Còn La Phong cùng hai thân vệ của Hồng, sau khi được giao nhiệm vụ, bọn họ cũng lập tức chia nhau ra tìm kiếm bảo vật. Và rất nhanh, với tinh thần niệm lực cao chót vót, La Phong đã dò xét được rất xa. Tuy vậy, anh ấy vẫn không phát hiện ra điểm gì đặc biệt về bảo vật cũng như nền văn minh của hành tinh khác. Bởi vậy, anh ấy cùng hai thân vệ của Hồng đã lập tức tập hợp cùng nhau ở trên không trung. Theo như lời của mọi người, La Phong đã dò xét được 80%, xinh đẹp là 35%, còn băng sơn, anh ấy dò xét được 40%, thế nhưng vẫn không phát hiện được gì. Bởi vậy, mọi người sau đó đã quyết định sẽ xuống sâu lòng đất để thăm dò, và tất nhiên, ý kiến này đều được mọi người đồng ý. Sau đó, rất nhanh ba người đã làm theo kế hoạch, La Phong lại một lần nữa phóng người xuống vụ đảo màu xanh kia. Tiếp theo, khi đã phóng người vào trong biển lớn, La Phong cũng ngay lập tức dùng đội thiên toa khoan xuống mặt đất đá dưới đáy biển. Và một điều đặc biệt đã xảy ra, khi lớp đất đá kia bị xuyên phá, nó vô tình để lộ ra một dòng nước ngầm. Sau đó, nhanh chóng dùng tinh thần bao phủ nơi này, La Phong chợt ngửi thấy một mùi vị đặc biệt, đó chính là mùi gạo. Thế nhưng, sâu dưới lòng đất lại có mùi gạo, điều này thật lạ lùng. Theo cảm nhận của La Phong, nơi đó nhất định là bảo vật. Và không chậm trễ, anh ấy cũng liền tiến về vị trí nơi xuất hiện mùi vị này. Rất nhanh, khi La Phong đi tới vị trí đó, xuất hiện trước mắt anh ấy là rất nhiều quái thú thủy vực. Chậm rãi quan sát, La Phong nhìn thấy một tinh thể trong suốt, vây quanh nó chính là một đám quái thú thủy vực. Sau đó, khi có một con quái thú nuốt tinh thể này vào, thân xác nó liền bành trướng sau đó nổ tung. Cũng vì điều này, có rất nhiều quái thú mạnh mẽ vây quanh viên tinh thể, mặc dù bọn chúng rất thèm thuồng, thế nhưng lại không thể làm gì. Thế nhưng, đang trong lúc La Phong dùng tinh thần niệm lực dò xét, ở phía xa, đột nhiên một người phóng tới. Ngay khi bàn tay hắn ta vô vào viên tinh thể kia, nó liền vô tình va vào tinh thần niệm lực của La Phong, khiến hắn ta bị bay ngược về phía sau. Thì ra, người vừa tới là đệ tam nguyên lão Mohenderson, và không chỉ có hắn ta, rất nhanh, đám cường giả từ khắp nơi trên thế giới cũng đã phát hiện ra và mau chóng đi tới. Nhìn tinh thể trong suốt ở ngay trước mắt, trong mắt họ đều tỏ ra vẻ thèm thuồng vô cùng. Mặc dù vậy, nhìn những đối thủ trước mắt, La Phong chẳng hề để tâm tới vị trí của bọn họ. Ngay lập tức, La Phong nói họ biết đây chính là bảo vật do mình tìm được trước, bởi vậy nó chính là bảo vật của cực hạn võ quán. Còn đệ tam trưởng lão, hắn ta lập tức gắt gỏng hỏi lại nói: La Phong, người biết mình đang nói chuyện với ai không? Thế nhưng đáp lại hắn ta, La Phong vẫn vô cùng cứng rắn. Hiển nhiên, bảo vật trước mắt, dù cho có là đệ tam đệ tứ nguyên lão, anh ấy cũng mặc kệ. Tới cuối cùng, sau một hồi võ mồm, hai người đã không chịu được mà liền lao vào nhau chiến đấu. Trong khoảng không gian chật hẹp, hai người tự như một nóng một lạnh, tốc độ vô cùng kinh người. Chỉ trong giây lát đã va chạm vào nhau hàng chục lần. Cuộc chiến diễn ra hết sức khốc liệt. Hiển nhiên, đối đầu với đệ tam cường giả địa cầu quả không đơn giản một chút nào. Vì vậy, La Phong cũng không yếu hơn. Cuối cùng, cuộc chiến giữa hai người sau một hồi gay cấn cũng đi tới hồi kết. Dùng toàn sơn chùy, La Phong liên tục oanh kích khiến Henderson phải liên tiếp thối lui về phía sau. Tuy vậy, một chuyện xấu đã xuất hiện. Trong lúc La Phong và tinh kia giao chiến, một con điện long đã nuốt viên tinh thạch kia vào. Thế nhưng, thân thể của nó lại không hề bị phá hủy, thậm chí cơ thể nó còn có nhiều dấu hiệu lột xác. Rất nhanh, khi La Phong cùng tinh kia phát hiện ra thì đã muộn. Tin cấp báo đã được truyền tới, còn điện long kia sau khi nuốt viên tinh thạch trong suốt, nó đã đột phá từ cấp lãnh chúa thành quái thú vương cấp. Bây giờ mọi người mới hiểu được, thì ra nguyên nhân con xúc thủ thú kia nhanh chóng đột phá và trở thành thú hoàng cũng là do nó đã cắn nuốt viên tinh thạch kia. Thế nhưng mọi thứ đã muộn, chuyện bắt đầu rắc rối hơn dự tính. Càng lúc, con điện long kia ngày một tiến hóa nhanh hơn. Cũng vì điều này, La Phong phải ngay lập tức báo cho Hồng biết, và không chậm trễ, Hồng cũng liền đi tới. Đến đây thì hết tập 60 Thôn Phệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.